Thầy trò của chúng tôi sẽ chia sẻ với các bạn về một chủ đề, đó là chủ đề về chọn sách và cách đọc sách như thế nào. Còn cái câu hỏi nào nữa không ạ? Có một câu nói mà em rất là thích, đó là sách là một người bạn rất là trung thành và không bao giờ biết phản bội chúng ta cả. Nhưng mà em thấy có những cái bạn á chinh phục người bạn của mình bằng cái cách là đọc ngày đọc đêm, mà có thể là do bạn quá thích cuốn sách đó đi, thì bạn cứ đọc hoài như vậy. Thì đây có phải là cách mà đọc sách hiệu quả và tốt không thầy? Thực chất là cái câu hỏi này thì lúc nãy thầy có nói là mỗi người hãy chọn cho mình một cách hiệu quả nhất có thể, và đó cũng là cái cách mà bạn đó chọn. Tuy nhiên á, thì theo quan điểm của thầy thì chúng ta nên chú ý đến một cái góc khác, đó là khi mà bạn đọc á, thì nó không nằm ở tốc độ bạn đọc nhanh hay bạn đọc chậm, nhưng điều quan trọng là việc bạn đọc á, thì nó đọng lại cho bạn những cái gì. Chúng ta đọc chậm cũng được, nhưng mà chúng ta học được nhiều thứ, và trong đó cốt lõi là chúng ta đã nắm được rất là nhiều cái nội dung ở trong đó. Chúng ta học được nhiều thứ trong cuốn sách đó, đó mới là điều quan trọng, chứ không phải là chúng ta đọc ngày đọc đêm, hay là chúng ta đọc có tốc độ nhanh lắm để chúng ta khoe với người khác rằng là ôi tôi đã đọc xong cuốn sách đó rồi. Nhưng mà điều quan trọng là gì? Điều quan trọng là thông điệp mà bạn đã học được từ cuốn sách đó là cái gì, đó mới là cái điều quan trọng. Vậy thì nhắc tới thông điệp ở đây, vậy thì khi mà đọc một cuốn sách đó thầy, làm sao để mình rút ra được thông điệp, hay là để hiểu rõ hơn về nó? Và cảm ơn Thảo về câu hỏi này. Đây cũng chính là cái lời mà thầy muốn nhắn gửi đến các bạn sinh viên. Khi đọc sách thì bạn học được gì? Thật ra thì mình đọc sách với nhiều loại sách khác nhau, giống như lúc là mình chia sẻ. Thì trong mỗi cuốn sách thì mình sẽ học được một cái gì đó nhất định. Và giống như Thảo đã đề cập ở lúc nãy đó, là sách giống như một người bạn đồng hành cùng với mình trong xuyên suốt cái hành trình. Và đó cũng chính là một niềm yêu thích của mình. Và đi đến đâu, đến địa điểm tham quan nào, mình cũng thường là mua sách để đọc về địa điểm đó. Và nó cũng chính là một cách sâu sắc nhất để mình có thể có được kiến thức. Và trong mỗi cuốn sách chúng ta học được gì? Ở đó bạn có thể học được, thứ nhất, có thể học một cụm từ, hay là một từ, hay là một câu. Ở đó gì ạ? Nó chính là cái cách mà chúng ta cảm được cái từ đó, hoặc chúng ta cảm thấy nó rất là đắt, rất là độc, mà chúng ta có thể vận dụng nó vào một ngày nào đó. Và cái thứ hai, bạn nên học cả một cái đoạn. Vì sao vậy? Một cái đoạn là chúng ta học được cái văn phong, cái câu chữ, cái ngôn từ và một cái thông điệp nào đó từ cái đoạn văn đó. Và đôi khi chúng ta vận dụng bằng những việc mà chúng ta viết một cái đoạn nào đó, hoặc ngay cả khi bạn viết một cái post trên Facebook của bạn cũng vậy. Bạn có thể vận dụng được ngôn từ đó, thì đấy cũng là cái thứ hai. Và cái thứ ba là chúng ta học được một cái thông điệp từ một cái câu chuyện, từ một cái phần nhỏ trong cái cuốn sách đó. Thầy lấy ví dụ như là một cái cuốn này đi, cuốn của nhà giả Kim này. Chắc có lẽ là nhiều bạn đã biết đến cuốn sách này. Và một ngày nào đó thì thầy sẽ giới thiệu về cuốn sách này cho các bạn. Thì trong một cái thầy lấy một cái chi tiết nhỏ của chuyện anh chàng chân cừu Santiago. Thì khi mà anh ta đã rời khỏi đất nước của mình, đi sang bên kia bờ đại dương để tìm đến với kim tự tháp, thì cái nơi đầu tiên mà anh ta tiếp xúc đó là cái quán rượu. Và khi mà anh ta trò chuyện với một cái người, và cái người mà đối diện là cái người ở trong quầy rượu và ông chủ quầy rượu, thì ông ta mới tỏ vẻ khó chịu. Và lúc đó Santiago mới nghĩ rằng là do mình đã không trò chuyện với ông ta và trò chuyện với một anh chàng bên cạnh mà hơi liếm lĩnh kia. Thì sau khi mà trò chuyện xong và chàng chân cừu Santiago đã đưa tiền cho cái anh chàng liếm lĩnh đó để bắt đầu đi mua lạc đà để đi đến kim tự tháp. Nhưng mà khi đi đến chợ rồi, tất nhiên và một cái sự bất ngờ đã diễn ra, đó là gì ạ? Đó là anh chàng kia biến mất và cùng với túi tiền của Santiago. Thì sau
đó thì Santiago mới chợt nhận ra rằng là cái việc khó chịu của cái người bán rượu kia, người đứng ở trong quầy kia, đó chính là ông ta muốn cảnh báo cho Santiago rằng là người kia có thể là người không tốt và đừng có tiếp xúc, hoặc là sẽ ảnh hưởng đến Santiago. Nhưng Santiago lúc đó đã vội vàng để nghi ngờ một con người mà chúng ta chưa biết họ như thế nào. Vậy đấy chính là cái cách mà chúng ta cần phải hiểu rằng là trong cuộc sống này chúng ta chưa thực sự hiểu con người đó như thế nào cho đến khi chúng ta tiếp xúc họ. Vậy hãy thì bắt từng cái khoảnh khắc đó, từng cái thông điệp đó để chúng ta học được nhiều hơn như thế. Và cái điều thứ tư hay là cái điều lớn, đó chính là bạn sẽ phải học được một cái thông điệp lớn từ một cuốn sách. Ví dụ giả sử như cuốn sách của Sức mạnh của sự công nhận này, thì bạn hiểu là rõ ràng là người ta đề cập đến vai trò của sự công nhận, nhưng điều quan trọng hơn là gì ạ? Cái thông điệp đó gửi tới như thế nào? Thì trong cuốn sách này đề cập đến là sau khi ông nội của Jeff đã mất thì ông để lại một cái gia sản khá lớn và một công ty trò chơi, đồ chơi của trẻ em. Thì Jeff đã tiếp nhận nhưng mà rất là khó khăn cho Jeff. Thì Jeff mới khi mà quay trở về tiếp nhận công ty thì ở đó sẽ là một cái sự hoang tàn, một cái sự mà trên bờ sụp đổ với những cái biển hiệu cũ kỹ, và những cái gọi là lợi ích làm việc của nhân viên cũng không được nhiều. Cái thứ hai nữa là người ta cảm thấy một môi trường mà không tốt lắm. Thì Jeff mới bắt đầu quay trở lại và tất cả mọi thứ để mà làm thế nào để công nhận. Và trong đó có một cái giải thưởng là OGO, là O Great One, và đó là ông tuyệt vời, là người tuyệt vời, xuất phát từ việc là những đứa cháu của ông gọi ông là người tuyệt vời như thế nào. Và cuối cùng trong những cái phần cuối của câu chuyện này thì đó chính là ngày mà Jeff đã quay trở lại với cái phân xưởng, cái ngày đầu tiên mà ông tới, và ông ta đã cải thiện được toàn bộ bằng cái sức mạnh của sự công nhận, và sức mạnh đó lớn lao đến độ như vậy. Và ông ta cảm thấy hạnh phúc hơn bởi vì tất cả mọi người trong công ty hiểu rằng ông ta đang cố gắng để mà xây dựng lại công ty này bằng cái sự công nhận đó, và cuối cùng thì người ta lại công nhận cái sự việc mà ông đã làm, và đó là cái thông điệp vô cùng lớn lao. Vậy thì tóm lại, chúng ta đọc sách sẽ là đọc gắn liền với 4 cái mà chúng ta học. Một là học được một cụm từ, một từ hay là một câu. Học được một đoạn để biết được văn phong như thế nào. Học được một chi tiết để chúng ta hiểu thông điệp nhỏ ra sao để tạo ra một câu chuyện lớn, và một thông điệp lớn nó sẽ như thế nào. Điều đó mới là điều quan trọng. Và thực sự là trò chuyện về sách thì rất là nhiều, và đọc sách cũng rất là nhiều. Có lẽ là chúng ta sẽ không có đủ thời gian để mà chia sẻ hết toàn bộ mọi thứ. Thầy chỉ muốn gửi đến Thảo và tất cả các bạn sinh viên rằng là nếu như có một cơ hội được đọc sách thì hãy đọc ở bất kỳ nơi đâu, bất kỳ nơi nào bạn muốn và bất kỳ thời gian nào. Và hãy nhớ học được một điều gì đó nhỏ nhất cũng như lớn từ trong sách này. Và đó là một người bạn đồng hành tuyệt vời và có thể sẽ xuyên suốt với bạn khi mà bạn giờ đây ngồi trên ghế nhà trường, cũng như sau này bạn đi làm. Mọi thứ sẽ trở nên thay đổi khi chính bạn muốn thay đổi, và trong đó sách là một trong những người bạn mà sẽ giúp bạn thay đổi điều này. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ nói lời tạm biệt với tất cả các bạn.